morning, ladies and gentlemen. Welcome to board Airbus A321 flight number VJ852 to Taichung, Taiwan. The flight time to Taichung International Airport will take 2 hours and 50 minutes. On behalf of Vietjet Air VJ852, we would like to thank you for flying. Quý khách vui lòng đọc bản hướng dẫn an toàn được đặt ở tầng ghế phía trước. Please read the safety information card stowed in the seat pocket in front of you carefully. Xin cảm ơn. The aircraft is now unable to depart for Taiwan, and the aircraft is required to be changed by the company. We'll have to cross some stairs and disembark and return to a new aircraft and get you underway. Once we get updated from the company, we'll let you know the time when it's available. At this stage, we'd expect at least a 1 hour delay. And we do apologise for any inconvenience. Appreciate your understanding. Chúng tôi sẽ thông báo thời gian khởi hành sớm nhất khi các bạn có điều kiện cho phép. Xin cảm ơn sự thông cảm. Quý khách vui lòng mang theo toàn bộ hành lý xách tay của mình và di chuyển vào khu vực phòng chờ tại nhà ga quốc tế Tân Sơn Nhất. Nhân viên mặt đất sẽ cập nhật thông tin chuyến bay và giờ khởi hành mới tại khu vực phòng chờ. Chỉ còn đợi chuyển hành lý từ tàu bay cũ sang tàu bay mới và mất khoảng 10 phút. Giờ dự kiến cất cánh vào lúc 14 giờ theo giờ địa phương. Một lần nữa phi hành đoàn xin thành thật cáo lỗi vì khởi hành chậm của chuyến bay, rất mong nhận được sự đồng cảm của quý khách. Tập bàn ăn phía trước, mở tấm che cửa sổ và không sử dụng phòng vệ sinh trong suốt thời gian này. Xin cảm ơn sự hợp tác của quý khách. Ladies and gentlemen, we will be taking off shortly. Please ensure that your seatbelt is fastened, your seat back is upright, your tray table is stowed, your window shade is open, and refrain from using the lavatory during this time. Thank you for your cooperation. 各位女士、先生，我们即将起飞，请确保您的安全带已系妥，椅背竖直，小桌板收起，并将遮光板打开，避免使用厕所。感谢您的合作。
Thưa quý khách, máy bay sẽ hạ cánh trong vài phút tới đây. Một lần nữa, quý khách vui lòng kiểm tra và cài chặt dây an toàn. Xin cảm ơn. Ladies and gentlemen, we will be landing in a few minutes. Once again, please check that your seatbelt is firmly fastened. 各位女士先生，再过几分钟，飞机即将降落，请再次确认您的安全带已系紧，谢谢。